Xin chào tất cả các bạn, là mình đây. Các bạn ơi, chúng mình sẽ cùng nhau tô màu bức tranh về đội kèn tí hon của bạn Hero Kitty cùng với chuột, gấu và thỏ này nha. Các bạn ơi, như vậy là tớ đã tô màu xong bức tranh về ban nhạc của Hero Kitty rồi đấy. Nhớ nhấn like và ấn đăng ký kênh nhé.